đang làm thật tốt. Bây giờ chúng ta cần làm đầy nó, máy xúc gỗ. Bơm. Sẵn sàng. Bây giờ chúng ta có thể bỏ khối gỗ khỏi mảnh đất. Bây giờ chúng ta cần rửa sạch nó, máy xúc gỗ. Bạn đang làm thật tốt. Đổ đầy búa thủy lực. Bơm. Cứ thế nhé. Hãy làm vỡ những tảng đá lớn nhất. Hãy rửa nào, búa thủy lực. Ta cần phải lắp ráp máy hút. Đừng dừng lại. Đổ đầy máy hút. Bơm. Chỉ thế thôi. Chúng ta cần chuẩn bị mọi thứ cho máy đào. Hãy rửa nào, máy hút.
Đầu tiên chúng ta phải làm đầy nó, máy đào. Bơm. Chỉ thế thôi. Hãy đào một cái hố. Bây giờ chúng ta cần rửa sạch nó, máy đào. Bạn đang làm thật tốt. Đừng dừng lại. Bây giờ chúng ta cần làm đầy nó, phễu. Nhấn để bơm. Chỉ thế thôi.